Hôm nay tôi xin giới thiệu đến các bạn thân máy khoan và bắt vít pin của Makita, hàng chính hãng các bạn nhé. Model của máy là HB332DZ. Thì cái máy khoan pin này sử dụng pin 12V. Máy có 3 chức năng: khoan sắt, bắt vít và khoan bê tông tường nữa các bạn nhé. Thì máy bao gồm là hộp giấy và cái thân máy thôi nha các bạn. Tại vì là cái máy này không có đi kèm theo pin và sạc. Rồi, tôi xin cảm ơn các bạn rất nhiều. Nếu các bạn yêu thích kênh của chúng tôi, xin các bạn đăng ký subscribe bên dưới để ủng hộ kênh của chúng tôi các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.